Và tiếp theo sẽ là những set theo vô cùng tuyệt vời đến từ BABH. thói quen của nhau nhưng không phải người yêu với nhau, ta vẫn hay là bạn, ta biết nhau là Yeah. gì, không cần phải nói ra làm chi, chuyện này cứ như vậy nhỉ, vẫn biết nên làm gì, mình bên nhau giống như người yêu, nhìn nhau giống như người yêu, dù không phải là tình yêu nhưng chắc chắn không phải tình đơn, dù có là sẽ không dài lâu nhưng ta sẽ thật đậm sâu, mối tình này không cần định nghĩa gì đâu, đôi ta ở trên tình bạn, ở dưới tình yêu. Lên em. Anh Pháp đủ cái nút lâu mà. Pháp cách tuần hơn rồi. Anh làm bước mới rồi. Lên em nha. Đầu má. Gần tháng chưa ta? Chưa. Chưa tháng nha. Lâu Vinh. Lâu Giang nha. Lâu quá không gặp anh em nha. Anh làm tới 3 con luôn rồi, nó hiếu à. Tắt ầm mo em ơi. Anh trên smile tắt ầm mo. Lon em. Rồi, vậy luôn quân nha. Mấy em hẹn về đi chơi vui quá. Đi lúc này sao rồi, có gì mới không? Trời nhạc to quá. Mày bet. Má, anh đi về quận 4 á. Nó có cái US má đường chợ đạo á, anh mua cái lon này về. Lon này là lon bự. Má nó bán hình như là gần 70 mấy ngàn á, 72 ngàn á, lon bự. Mà uống phê phải rồi. Nhờ đắt quá, lâu uống lon thôi. Chết mẹ hết cái vé rồi. Thôi lên map đây. Mai đông quân hả? Ok em ơi. Bây giờ gì mới không mấy đứa? Không quá không gặp anh em rồi. Sắp nghỉ chim rồi đó. Lô tôm nha. Cái gì? Dạ, lâu chơi thôi. Tí anh chiều đi tập thể dục với mẹ anh rồi. Xin chào mọi người và chúng ta đã cùng quay trở lại với chương trình tại Bờ boss hả? Đánh hết rồi, có gì đâu. Và Cô này cũng bình thường. Tiếp tục đến với Cô này cũng bình thường thôi. Chưa binh lắm. Hết tiền em ơi, hết tiền. Đẩy lên con này lên binh lắm. Chơi từ sáng tới tối. Ngang tiền con này thì chơi xếp chiêu vui hơn. Xếp chiêu thì lại đắt hơn tí. Ngang. Anh đánh ngoài đỏ không hả? Thôi bữa đánh 100 set đéo ra lồn vậy anh buồn quá. Vinh ơi. Bữa đánh 100 set đéo ra lồn vậy anh buồn quá Vinh ơi. Số mắt là sao? Mấy từng không chưa thấy còn ống qua Giang. Trời rõ ràng là Giang. Hôm giờ đánh đồ má xanh đỏ, đánh 100 set xanh, 100 set đỏ rồi á, lỗ để hiểu. Lâu đánh thì lời, lâu đánh đụng nhảy dù một hai vé thì lời. Hôm bữa 100 set về đánh thì cũng đụng má anh buồn quá. Đéo gì để nói luôn á. Anh nghĩ đánh con nổi hôm nay mấy em toàn đánh serious không à. Nghe đâu up mấy con Pokemon cũ hả? Là sao? Có không? Có tin tức gì mới không? Giới thiệu anh ơi. Đang muốn sim mà giờ không có game gì nữa á. Phải qua Tết á. Ông Nhân là vào việc.
À bắp mới hả? Ôi đủ má bắp mới Valorant thì anh có nghe nói luôn á, anh có account test luôn mà anh chưa vô em ơi. Anh lười quá. Ai được phê đâu mà biết. Đẹp lắm em ơi. Lâu lâu đánh một con thì đủ má vô. Come on. Give what? Yeah. Nghiện cái gì? Mới hả? Lâu lắm em. Giờ mới tháng. Giờ là tuần thứ tư của mới tuần thứ tư mà. Tới thành buồn chết được hả ta? Đồ má. Bữa bị đồ bị xích mõm lại mà. Bị YouTube xích lại để cho chat cay. Đâu tuần 2 tuần ở đây bị triệu chứng nhảy xuống miệng lên thôi. Anh cai nghiện rồi, anh cho tụi em cai nghiện còn gì, anh đâu có xiên mới đâu. Đây đâu có cần phải chơi với đó nữa, đỡ không? Đỡ buồn không? Yeah. Party all night. Em ơi, em nhạc hay quá. Nhưng mà em ăn mặc hơi xấu em ạ. Như nào em? Nhạc ở ngoài quan trọng như thế sao? Trời ơi, yeah. Yeah, gom gì nữa, khổ quá. Ba cái avatar đó chơi vui mà. Em đẩy hết uplink đây. Giữ rồi. Anh lòng cái chết đâu rồi ta? Đồ má, nó uplink luôn rồi sao á? Pokemon không có gì mới lắm, vẫn săn say đây hả? Em 200 con rồi hả? Được em. Độ má săn đây em. Mùa này vui mà. Tại anh không có thời gian chơi nữa Quân à. Với game này, game Pokemon đâu có stream cho anh em coi được nữa đâu. Anh Ngọc lấy quà không em ơi. Em chơi đi, em up lên em bán lấy tiền tới đây. Ông nhờ là vào việc nhé anh em ơi. Anh chơi game này chiêu rồi em ơi. Mấy hôm nay anh cũng không có chơi nhiều đâu, ngày chơi được có 2 tiếng à. Anh đi chơi với mẹ anh giờ á. Giờ là 2 giờ chiều phải không? Tập anh chơi anh ngồi em tiếng tầm 4:30 là bắt đầu đi rồi. Anh xuống quận 4 rồi. Mình quẩy tại gia chơi tại gia luôn nha mọi người ơi. Yo. Thả team nào, đưa tay lên nào anh em ơi. Yeah. Ở đây rảnh thì like tí. Rảnh thì like tí. Khó khăn gì Khoa? Đúng quá, khó khăn gì hả? Không em, nguy hiểm gì nữa Tôm? Đúng á, anh sắp nghỉ sim. Anh sắp nghỉ sim rồi mày còn xin nguy hiểm gì nữa? Không giờ không sim một game nào luôn à. Không giờ ngồi chơi game mà không có sim. Có gì đâu mà sim em ơi, đâu còn game gì chơi đâu, chán lắm em ơi. Giờ đợi qua Tết thì có game gì hay thì anh còn chơi tụi em chứ giờ đâu có gì đâu chơi. Đổ vỡ điểm lành, xanh bành là hạnh phúc em ạ. Không lo gì đâu. Giờ lâu lâu vô nghe nhạc rồi anh đánh boss chơi tí. Cái game này anh không có đồng tê gì đâu, chơi vui à. Sửa máy nào.
vô ngày chơi tầm mấy tiếng, xong rồi anh cũng game này giờ anh không cày nữa rồi, cày đủ cái may lút thôi rồi nghỉ rồi, cày được tầm 2 gương là nghỉ. Lô Ripper nha, em khổ quá, khổ lồn gì thế? Mày có bị ban đâu, mày kia bị khổ. Liên minh đợi về tay rớt được 3 game đầu về sao lắc á. Lắc là do, nghĩa là do bị đứt cáp chứ nha. Anh chơi game này mà không có axit lắc là đụng á, mình nó nhảy điên luôn á. Còn mỗi cái nịt. Yeah. Cây Kulema hả? Gì ghê vậy, lại chơi Kulema rồi. Okay right now. Ít veo 12 cây đủ má ác. 12 cây gì nhầm nhò gì? Thôi điên. Nó bảo nha. Lại gì nó bảo, anh nghĩ rồi Bảo ơi. Chơi vui Bảo ơi. Các anh chị em chúng ta cùng nhún mình vào lên luôn thế nào, cả tiếng nhạc đi nào anh em ơi. Hai tay lên cao đi tất cả mọi người ơi. Come on. Shake go. Yeah. Hát theo nào mọi người ơi. Chết em cùng nhìn thấy ánh mắt anh, chẳng biết là anh đã có những tình em chưa. Hơi thật chưa biết đâu, em cũng chẳng biết đâu, nhưng cho tình vì em mà đứng hình cầu. Là sao? Chắc là do duyên thôi đúng không? Em cũng chẳng biết đâu, nhưng người thấy tìm em trong mỗi người đâu. Hai cộng ba bằng mấy, hai cộng ba bằng 5. Hãy đưa bàn tay của em cho anh nắm. Đưa tay nào. Chẳng cần gì vấn, chẳng cần phải son môi. Không biết là sao hôm nay ta thành đôi rồi. Đưa tay nào. Em gom hết trên chay à? Gì? Đã lộn xế lì xì gì thế, đụng má ác. Rảnh thì đi chơi em, đánh boss chơi thôi, nghịch chơi thôi. Thằng boss kia nó chơi đùa em à. Nhạc như nhạc. Tham lam. Ngu dốt. Em nói mua gì ạ? Sợ bị ban hả? Lòng Ripper sợ bị ban đúng không? Đậu má thấy bị ban sao tưởng không sợ, cầm khiên đéo sợ. Mày có lường thưởng tới hả? Giữ cho ta. Muốn nói cho anh nghe bao điều tận sâu trong nơi trái tim. Hãy nói mình yêu nhau để có được không? Hai cộng ba bằng 5. Hãy đưa bàn tay của em cho anh nắm này. Đưa tay đây nào. Em chẳng cần dấu vấn, chẳng cần phải son môi. Vì biết là sao hôm nay ta thành đôi rồi. Chơi chán à?
Mày lút đâu rồi mà em? Đổi cáo mày ra thích cành hả? Rồi má dữ rồi ta. Cáo mày ra thích cành luôn ta. Căng. Mày anh pha mày lút lâu rồi mà bà khóa. Mày lút rồi đâu. Buôn quanh gần 20 rơ mẹ rồi con. Muốn tiền gì em? Tiền lòng thế đụng á, muốn pha muốn mày đéo bán thôi. Đúng là khoa nông cạn. Vậy là sau này em mới được báo hả? Em ơi. Tại vì nghe mẹ em bảo là tầm chắc tháng 3 tháng 4 thì hy vọng với tờ anh tới, có khi tới đó anh cút em ơi. Thì có chơi anh chỉ sim chơi, có game thì stream thôi, mà không có game thì thôi sao giờ? Chứ giờ biết làm gì đâu. Giờ lên livestream ngồi chơi BOE chán lắm. Anh ngồi chơi nghe nhạc xong rồi anh thích thì anh ngủ, anh thích thì anh làm gì làm thôi, không. Livestream nó kỳ là hello, biết ở đây Tân nghe, biết ở đây Tân nghe. Giờ còn gì đâu nữa mà chơi. Anh có bao giờ chơi Cyclone đâu em? À cái Cyclone hôm bữa hả? Hôm bữa là chơi nhện em ơi, không phải là Cyclone đâu em. Hôm bữa là nhện. Cyclone là chỉ để kết chiêu thôi. Đây những cái đâu chơi không Tân? Vụ gì? Đi không có coi hả? Ôi em ơi, bỏ gói đi Tôm. Trời ơi, mua làm chi? Anh có xin ở đâu? Đỡ tốn 10.000 em, cancel đi em. Không cần phải mua đâu em ơi. Không cần phải mua đâu, tốn 10.000 làm gì? Ví dụ như có game gì thì anh livestream lên, anh mở group anh thông báo thì anh em lên chơi thôi, còn không thì thôi, có gì đâu. Hello đây kia nha. Đây wow ra. Có đâu em, anh chơi Stack Armor mà. Anh chơi Stack Armor mà. Ở đây làm phụ em. Đóng nguyên cái giáo xuống đẹp không? Má, đóng cái giáo xuống đẹp phải luôn. Sao mai? Không, ý là anh sim thì tụi em mua cho member chứ anh đâu có sim đâu. Tụi em mua làm gì? Phí tiền. Để tiền được với YouTube ăn ủ. Hợp đồng ác quỷ với anh Nguyên này hả? Hợp đồng gì? Hợp đồng gì? Em chơi game gì hả? Nghe đảo có online biết sao chơi hả? Ok, lít sao còn ở Việt Nam thì chơi nha. Chơi đó đạn á hả? Đậu má game đó chán phải lồn, để hiểu sao tụi mày chơi được hay thiệt. Cái game đó dân cày tụi dân bán hàng, dân bán gold mà tụi nó còn độ má, nó còn chạy nữa luôn á. Content thì lâu, up thì lâu, bỏ mẹ. Sao không chơi thử đâu mẹ, không chơi Red Desert à? Không thích Red Desert hả? Bữa chơi thử thấy ok không? Không thích hả? Nói bao giờ mới rước cái rương, mới drop được cái mirror ở trong cái Phantom đây. Trời ơi. Cho tôi drop cái mirror đi, tôi hoàn thành độ mà achievement game này coi. Chưa bao giờ nhận được cái mirror trong game này luôn đó.
Mọi người kêu vào chơi mà không thể ấn tượng gì hả? À dễ chịu thôi. Chắc là tụi em quen chơi lót đạn rồi đó. Lót đạn bảo update xong lại giờ về 4-5 tháng, cái 4 năm à. Thôi anh không chơi mấy anh giờ không có thời gian chơi mấy game đó nữa em ơi. Giờ cày BOE chơi vui hơn à. Vinh à, chúng ta chơi BOE vui hơn ở Vinh à. Lúc Nguyễn Hùng nha. Ôi đồ má chạy DK nha. Anh nghỉ rồi mà em. Dạo này anh không chim nữa em ơi, mẹ anh về rồi mấy tháng luôn rồi. Chắc là sắp tới rồi rảnh anh mới lâu lâu có game gì đó thì anh online chơi thôi, chứ không thì anh không chim đâu em ơi. Này lâu nha, này chịu lâu rồi nha. Nhìn là Vinh, nhìn giấy Vinh là biết chết 3 lần dẫn đồ mới chết tiếp là biết nghiện. Ủa đâu rồi? Rồi để anh đi cái này cái. Ở đâu chơi bác hả? Trời ơi có người đâu mà chơi. Ngộ quá. Có người đâu mà chơi hả em? Má mày đừng báo anh nữa, mày đừng báo anh nữa. Anh mệt lắm rồi, giờ này không có chơi mấy game nữa đâu. Nghỉ rồi. Hãy chơi những game mà chúng ta không phải đâu. Má chửi bới nhau nữa đi em. Đúng rồi em, đúng rồi đó Tom à. Giờ anh phải đi học lại đó. Má nó mệt lắm rồi đó. Mình mới thấy một hình ảnh người 30 mấy tuổi giờ mới đầu đi học là gấp sách tới trường nó địch mà phải lòng nghe. Má nghe là ngáy vãi luôn rồi đó. Nghe ngáy lắm rồi đó. Không phải cầm siêu của em giờ thành zombie hết à? Ai biết, tưởng mày không sợ. Tưởng mày không sợ. Tưởng đồ má Dipper đéo sợ. Ở chơi game. Hello em đi nha. Đi cái vụ gì? Ê lộn, đi quân sự về hả em? Mai rap. Thấy mày điên quá à. Khủng quá qua. Thì lúc anh đéo hiểu em nghĩ gì trong đầu qua. Thiệt luôn á. Ai mà chơi được mấy game đó là giờ anh đâu có ngồi đây nữa. Lặng im và lắng nghe nào. Yeah. Sống lại là sao, là được thả hết ạc rồi hả? Hay là làm ạc công mới? Những giai điệu đi cùng năm tháng. Ôi Đức vào cùng đi em. má mấy con lồn mạnh quá. Cùng mọi người đi. Nghe nó cắn chúng. Em được thả có một ạc thôi hả? Có nhiều start hả? Ngon. Đêm nay sẽ là những tâm hồn của chúng ta đang hòa lại với nhau. Anh em ơi, listen to music now, yeah. Hello mày vậy, đủ má. Có chơi không mà xin đồ vậy ta? Lặng im và lắng nghe. Thầy ra kia không chơi vô xin đồ là sao?
Mấy ông này rồi, mấy ông này là dấu hiệu của chuyện không chơi mà cứ xin đồ này. Chơi mới chơi được mấy bữa là nghỉ à. Đéo có đồ leveling luôn rồi. Rồi độ mát rồi, đồ leveling thì mà mấy ông kia xin hết rồi này. Từ từ thôi. Đồ leveling đâu hết trơn rồi ta. Rồi đủ má, đồ leveling bị chúng nó xu hết rồi. Unlucky. Đồ má, đồ leveling bị cúp hết rồi em ơi. Lấy này về bán đi. Treo lên bán đi. Treo để rẻ 100-200 c gì đó là có người mua à. Cho nó cái Tambula đi kìa. Ai còn Tambula quăng cho lộn ra kia giùm anh cái. Đủ má, ông nào cũng làm lại cuộc đời vô xin rồi xong đéo thèm đưa đồ leveling lại rồi. Bây giờ đéo có đồ leveling đưa cho tụi bay rồi. Anh hết đồ leveling rồi. Đầu má thì chiến mạnh, thì chiến đâu? Đâu có đủ chơi xong sủi. Phải đi kèm bách. Valorant hả? Thôi nghỉ game đó đi em ơi. Má chán lắm rồi. Gì vậy chiến? Chơi không chơi, kiểu chơi không chơi. Một phái đá hộp. Anh thấy tên gặp trên bay có bảo review mới hả? Có em ơi. Mà không có thời gian để like nữa em ơi. Tại mẹ anh về chắc anh nghỉ rồi. Có để mà đâu có thời gian chơi đâu em. Anh còn không livestream nữa mà sao like cho, sao mà xem up mới cho tụi em được. Stream tới khuya rồi hả? Anh có stream tới khuya đâu. Đúng rồi Chiến ơi, start ammo Chiến ơi. Sao mai phải điên. Phải điên và tiền cũng tốn nhiều phải luôn. Thằng Long top độ má 200 mấy chục triệu rồi. Không có cho được. Pha mày điên rồi, rồi mình tê nó ban ấy. Tính ban đưa cao vậy nó tính rồi mình tê. Mày nụ, mày có chơi đéo đâu mà cứ xin đéo hiểu. Chơi không được 3 ngày nữa. Nó cũng cặt. Mấy ông này vô chơi xin chơi không được 3 ngày nữa. Chưa lết được 10 hạt nữa rồi đã là xin cái gì để hiểu. Leveling 10 hạt đi. Cái chơi hồi đó đi đâu ra gì đâu hả? Có không? Độ má, anh nhớ anh đi cái chơi hồn ra cũng đồ ngon mà ta. Bữa anh nhớ ra chơi hồn ra cùng kiếp đồ mẹ hai device cho Gurin mà. Vậy hả? Đi cái nào màu xanh đó hả? Đúng không? Này phải có mày lút á Chiến ơi. Cái phiên bản này là để có mày lút độ má nó yếu điên luôn á Chiến ơi. Phiên bản này là nên có mày lút đó, không có mày lút yếu lắm. Độ má. Còn không là em phải kêu em phải chơi cái con trăm bình đó Chiến, em phải chơi con trăm bình á, con trăm bình là mất nghịch á. Ông Wescan chơi em ơi. Anh nhớ đi cái chơi ồn, anh nhiều lúc anh đi cũng ra mà ta. Hay là do mình không biết ta, chắc vậy quá. Có bê bê của anh mà Chiến. Nè. Lên xét cái bê bê của anh ra là được mà Chiến. Này đã để mình chạy nhanh vô á. Để mình chạy nhanh vô á, chứ mà full của nó là nè 1.2 triệu.
À, phải có chữ improve offering á hả? À, thì ra là vậy. Đâu anh chưa thấy, để luôn à, Rip ơi, anh không biết luôn á, anh cứ tưởng là có là anh chạy vô đi hên nó rớt, hèn chi. Anh ít đi gặp, lâu lâu mới gặp thôi à, không để ý, không có chủ động tìm cái này đâu, anh đi rất mod mà. Ngày vô đánh qua 2 con boss chơi rồi, sủi thôi em ơi. Hãng hàng không GVA xin thông báo, lưu ý, xin quý khách vui lòng bật mắc hết volume điện thoại và các thiết bị điện tử xách tay. Yêu cầu quý khách không gây mất trật tự khi chìm ráp. Chúc quý khách có một chuyến bay an toàn. Xin nhắc lại, đây là cờ chụp báo. Ghê ta, dữ vậy ta. Chà, nay anh dọn nhà luôn, ghê. Dữ với ta, đây dọn nhà luôn. Hả? Sắp tới rồi à? Cũng phải dọn á. Đèn chim. Gì? Sao đúng ghê á. Đóng cửa anh em mới lạnh ra. À ok. Giữ thần, giữ thần. Đâu nói gì vậy Tân? Chứ cả lúc nào dọn nhà mày nghe nhạc này mày điên rồi đó. Ủa chết con đĩ mẹ rồi. Rồi đụng nó qua để tóc lâm rồi. Wow, nãy mình để đánh con Sirius. Tiền đâu? Trời ơi, tiền đâu? Thôi, tiền đâu mà làm cái mui đó. Mui đầu tắt trên đó đắt lắm. Chương trình ra Việt nha mọi người ơi. Đúng rồi em này đét rồi em. Cái này có tồn tại đâu em. Cái này để anh chơi game thôi. Nóng quá các bạn ơi. Anh em ơi, thả tim nào, nhạc nào, chơi nào. Không bọn anh đi lên. Ghi tên. Yeah. Vui nào. Shake up. Alo. Chỉ chơi game này yếu thôi em ơi, mạnh quá chán lắm. Ai lại đóng trên người mình đồ má 50 ro 10 ro chỉ để đi farm một device đâu. Không ý nghĩa lắm. Chơi được hay hơn là chán à. Đều là dân chơi này. Gì vậy Su? Dầu vì bạn sang vì vợ và cả swap không phải sợ. Get it real, get it sharper và phải nhớ một câu là Ê, có nói ra một link nè, Ranky. Qua nhà anh cho nè. Đúng rồi, em này chơi kiểu đắp may lút lên tí chơi là được rồi. Còn đẩy lên cao quá đâu có gì đâu. Mui tầm tỷ mấy 2 tỷ đam cũng đâu, vô đánh con boss cũng tiếp phay thôi xong rồi chán mà.
Chơi 3 hôm mà chán gì, vui đó. Giờ đi kiếm ra lít chiến ơi, mình phải kiếm được ra lít xịn á. Không phải sợ, keep it real, keep it proper. Dẫu vì bạn, sao vì vợ. Không phải sợ này, keep it proper và phải nhớ một câu là nói chung là ấy, sơ vợ là đúng rồi. Lên luôn. One, two, three, here we go. Đồ giấy mùa này nghỉ luôn hả Chiến? Chiến mùa này nghỉ luôn hả Chiến? Đến chơi luôn hả? À, lắc à. 5, 6, 7 vào bài. Ok. Lên xe. Here we go. Tại nhà nghe, nóng quá. Đây là mới lạnh mà, nói gì vậy? Hả? Thôi, điên quá. Ai là mới lạnh là mẫu quại nữa em. Vinh nói gì vậy Vinh? Vinh sao nay Vinh kỳ vậy? Trải nghiệm là sao anh không hiểu. Bữa Vinh đâu nói câu này, bữa Vinh nói khác mà. Chuyện gì đã làm cho Vinh đồ thay đổi vậy? À, Vinh giờ quay đầu luôn rồi. Và xin mời các cháu, các chị em đứng dồn lên. Hello, hello, hello. Here we go, dub. Listen to check the play từ here we go. Chơi show là bí, chơi vào mất trí, chơi không chơi, mất thúy, chơi show là bí, chơi vào mất trí, không chơi đâu. Em mới rớt xuống bạc lần thứ 7. Thôi đậu má nó ói quá. Má ấu có bảo đậu má, ta thấy nhiều thằng chơi game tệ nhưng mà chơi tệ như em là anh chưa thấy bao giờ luôn. Có bảo đậu má nó thiệt. Tao phải nghĩ ao bác Legend là gì mày á Bảo. Bỏ đi Bảo ơi, nghỉ đi Bảo, đừng chơi nữa. Tìm một cái game nào đó đậu má thuộc về mình mà chơi đi Bảo. Thiệt luôn á, tìm một cái game nào đó mà mình đột má thuộc về đi. Đây có team rồi hả? Đủ má team nào ác thiệt chứ. Team lồn nào mày cũng xuống được, mày xuống được silver thì cũng hay đó. Thiệt không? Vô cười không hả? Giữ cho ta. Wow, tình bạn đẹp. À, team này có Su không đó? Su nó cũng hay cười lắm á. Đủ mới 6% bị đu em phát thì phải. Đánh chậm như này là chỉ có 600% bị đu em phát thôi. Ui ôi, má lít vô địch mẹ hết tờ nữa xong luôn.
Bữa giờ có gì mới không mấy đứa? Không nói thiệt á, bữa giờ có gì mới không? Có game gì mới không? Có game gì mới hay là có gì đặc biệt không ta? Đây, tên sao lấy ra rất là đẹp. Đồng chí mua xong cái mũi tạp cho ta. What the fuck, let's go. Bớm chán quá nào, đọc chuyện hả? Đọc chuyện gì? Tối mày nghỉ luôn mà đã Vinh. Bây giờ xuống chơi thì sao? Tối mày nghỉ luôn rồi chứ đồ má, nghe nói mày nghỉ qua game top live mà. Ban quá mà sao mà sống nổi. Võ luyện đỉnh phong á hả? Nghe quen quá ta, bộ đó như lâu lắm rồi đó. Bộ đó như lâu lắm rồi đó Vinh à. Bây giờ chơi Warzone đó hả? À. Bộ đó anh thấy mấy lần rồi, bộ đó cũ rồi. Đánh nhau về một chuyện hiện đại đánh nhau hiện đại đánh nhau là không có đâu em ơi. Tại mấy bộ mà kiểu mà đô thị mà đánh nhau là đẹp mẹ não tàn lắm em ơi, tình tiết não tàn lắm, không có gì để em coi đâu. Đánh nhau chỉ coi mấy bộ mà cổ điển hay bộ quân sự thì em nghe còn nó hợp lý, chứ mấy bộ mà hiện đại não tàn bỏ mẹ ra có gì đâu coi. Nhưng thần hồn còn đang mộng mơ. Em mộng mơ. Em ơi. À. Đó.
Trời ơi, lượm. Anh có chơi Valorant đâu? Lụm tiền. Ủa sao cái chai này nó bị gì vậy ta? Nếu nói thì em có xài à? Lòi đến độ má. Lụm. Đây rồi. Đầu má 16 bán luôn, có đứa bán luôn 16 nè. 9 nè. Từ mình làm mấy cách smith vậy? Ôi đủ quá, mình mất mình luôn. Má 10 cách smith. Ai cha. 10 cách smith là giá khác nha. Ai cha. Ôi mấy 20. Phải 20 quá, phải 20 quá. $243 hả? À, ít quá. Hello login nha, bình thường em. Anh bình thường mà. Phải 20 á. Không, LDC của anh ít quá. LDC của mình ít quá. Để 19 là đẹp. 19 là đẹp Vinh ơi. 19 bay nhanh. Này 20, 19 là đẹp rồi. 243 này. 19 em ơi. Để 19 là lụm. Gần tới hết chơi rồi hả? À bữa giờ cháu thấy mày tưởng mày bị đồ má chiếc nguyên xịt chở rồi đấy chứ. Tụi em bị đồ má chiếc nguyên xịt chở rồi. Để 19 cũng được. Thôi để 18 đi. 18 bay nhanh em ơi. Tại vì nếu mà 19 đó nó bỏ thêm một nó mua cái 200 mấy chục LED siêu ngon hơn của mình. Để 18 là đi được rồi. Trời ơi đồng má nó là lấy kìa. Má này lấy gì con cặt. Yeah, mới bán cái mày lút hả? Bán nhiêu vậy? Bán nó nhiêu vậy? Mày lút giờ nhiêu tiền ta? Như chuyện mấy vậy? Chuyện 9 đúng nhờ? Đứng dồn lên, đứng dồn lên, đứng dồn lên, đứng dồn lên. Dồn lên đến đầu luôn nhá. Yeah. Anh cũng tính đợi chơi chắc tới tầm cuối mùa á. Chơi là tài cuối mùa đổi hình gương đẩy luôn rồi đẹp. Xua tan cô đơn trong lòng anh, nhẹ nhàng lời em nói ngọt ngào bên tai, long lanh tình yêu trong mắt ai. Người đừng là cơn gió vội vàng bay qua, cho anh ngu ngơ bao niềm thương nhớ thầm ước mong giấc mộng đẹp. Đừng vội vội vã, bên nhau không cách xa, nhìn vào mắt bán 2,6 à? Và hãy nói rằng em muốn bên anh thôi, người yêu dấu bán ngon quá ta. đừng quay bước vội, vì anh chính là người mà em yêu. 'Cause I really love you, người anh luôn luôn. Hèn má chơi livestream đéo được gì đâu, má vô farm tí là ngon. Phải đẩy anh đẩy kẹt á hả?
Cạc gì hả? Cạc mấy lúc đó hả? Who gave you the authority? Đúng rồi em, đẩy currency thì đâu ok đâu. Everybody make some noise. Anh tính đẩy gương em ơi. Cày double á, chi vậy ông nội? Đang chơi vui tiện đồ, má vô suối không à. Ông này nghỉ game mà vô suối, em nghỉ game rồi đúng không? Muốn cày double đi em. Mẹ ốp lít vô suối người ta không à. Dịu dàng nơi em đến nồng nàn yêu thương, xua tan cô đơn trong lòng anh. Nhẹ nhàng lời em nói ngọt ngào bên tai, long lanh tin yêu trong mắt anh. Người đường là cơn gió vội vàng bay qua, cho anh ngu ngơ bao niềm thương nhớ thầm ước mong giấc mộng đẹp. Đừng vội phôi pha, bên nhau không cách xa. Nhìn vào mắt anh và hãy nói rằng em muốn bên anh, mình anh thôi. Người yêu dấu ơi đừng quay bước vội, vì anh chính là người mà em yêu. Cause I really Lo sai nha. Bây giờ nó không có chim Lo sai ơi. Anh mẹ anh về ăn Tết chơi với mẹ anh rồi, không có chim nữa. Cái này khỏe không em? Vì ăn Tết chưa? Chờ xíu nha mấy đứa. Đợi xíu nha, nói chuyện với anh cái. Tình yêu này là thật nhá. Và bọn anh ấy là hàng authentic nha em ơi. tan đi hết những yêu thương mộng mơ. Nói chung là tình yêu này là thật. Bọn anh yêu em là thật luôn. Đéo đùa đâu, ok. Yeah, bao người thank you and love you so much. Thank you. Em đang chờ lương xem có phải là Tết không, what the fuck. Ôi hết ngày rồi. Oh man.
Bài này hơi cũ nha. Rồi đấy nha. Hello Donald, hello em. Hồi sáng anh mới coi cái clip gameplay mới của Ngoại Long để mở coi với anh em. Đợi xíu. Để anh đi xong map này anh em mình coi. Hello Hoàng nha. Bây giờ về ăn Tết chơi được gì rồi? Vậy nó đi du lịch cho em. Mình là yêu thương một người say đắm trong người, dù biết chắc sẽ không thể nào ở đằng sau bầu trời gió mưa cao, khi vọng như thế nào chẳng thể ở bên cạnh em những tháng ngày dài, cố chấp biết mình sai vì anh có một lời phải quay về, nơi đây chẳng có em, chỉ có những mong chờ. Tất cả chỉ là anh ảo tưởng sau những lần bụng đôi ta gặp nhau. Anh ngỡ chung đôi kề bước sẽ sớm khiến mình chung nhà thật mau. Sáng mới coi xong. Mỗi ngày gửi tâm tư vào một chút, nhưng tất cả do từ anh tạo ra nên nhận lên niềm đau. For January's IGN First, we have tons of world exclusive coverage of Team Ninja's new Dạ, mới đến Đà Nẵng hả? Đi em. Fallen Dynasty. First up, Đi chơi, mẹ anh mới về cũng chưa có đi đâu được, nhưng mà đi vòng Sài Gòn ăn cũng đã đời quá. Đang có dấu hiệu mập. diverse exploration, new weapon types, and of course, horrendous enemies. Have fun and stay tuned throughout January for much more. Đúng á, Berry con quái đứng cứng ngắc luôn mà. Ai chà. Má nhìn ngầu ta. Tháng 3 em ơi. Cái này tháng 3 ra. Má nhìn hơi nhìn chiến ấy, cái này nhìn chiến đấy. Berry 3 tháng 3 là chơi được, tháng 3 em ơi, đúng rồi, tầm tháng 3. Trong cái game này đánh kiếm nhìn nó nghệ quá. Mà nó nhìn cũng tươi hơn cái màu, nó nhìn cũng tươi hơn cái game Neo nhiều. Sắp tới có quay hết hả? Yeah. Đợi Hoàng ơi, game đó thì game này sẽ chơi mà, nhưng mà đợi từ từ ấy, em hiểu không? Tại vì tới tháng 3 lần mà, nhiều khi tới tháng 3 với tờ tới đi giờ mà. Vậy chứ giờ đâu còn game gì đâu, khi nào có game này ra thì anh online anh stream chơi game này cho tụi em coi. Còn không có thì thôi. Tới đó tính em ơi, tới đó tính. Lâu mà, mấy tháng luôn mà. Nhưng mà game này thì nhìn mấy game này là biết ok là còn gì. Cái game này thì chỉ là đơn giản là đánh boss đi cốt truyện là thấy hấp dẫn rồi. Game này dễ stream nè. Stream đỡ chán. Nhưng mà nếu mà anh chơi game này anh sẽ không chơi kiếm, anh sẽ phải chơi đồ mới giáo hay là trường đao gì đánh cho đã, đúng không? Cầm vũ khí dài đánh cho sướng, nhìn nó chém lực. Anh coi clip thấy có vũ khí đó mà. Person là 5 á hả? Hôm bữa game đó kênh này nó chơi lắm em ơi. Bây giờ mà chơi game đó thì chỉ có chơi được buổi sáng thôi à. Chơi buổi sáng tới tầm chiều là anh ngưng rồi. Là vì chiều tối là anh mới xuống với mẹ anh rồi. Game này không biết em ơi, anh không biết đâu.
Nhưng mà game này em nhìn động tác của mấy con quái vật này là em thấy không, động tác của nó đánh em nhìn dễ hơn là tụi Neo. Bên Neo nhìn khó nhìn lắm, cái màu của là em bị nhòe khó nhìn lắm. Nhưng bên này em nhìn rõ rồi thấy không, em nhìn rõ là nó sắp đánh em này thấy không, em parry em counter được này, không khó để đánh đâu này. Cảm giác game này không khó đâu, nếu mà em đã chơi thể loại game kiểu như Sekiro nhiều ấy, không khó. Thấy chưa? Nhìn nó dễ hơn nhiều phải không? Anh không biết là đánh boss như thế nào nhưng mà trông ok ấy. Thằng đang chơi game này, thằng đang chơi cái gameplay này nó gà quá thôi. Điều hai cái màu làm mình khó chịu thôi chứ game này đánh anh đang nhìn thấy rõ phải không? Đó, thấy rõ con này đang tính làm cái gì luôn mà. Em tính mua cái Steam Deck hả? Mua Steam Deck chi hả? Đấy là có nhu cầu gì với cái đó không mà em mua? Ví dụ như nếu mà bằng tiền thì mua mẹ nó, sao không để tiền mua thêm? Anh thấy cái đó cũng mười mấy triệu phải không ta? Cái con Steam Deck đó đắt không? Nếu mà bằng tiền sao không lên mẹ bến năm chơi được nhiều game cho sướng, chứ Steam Deck thì cũng đã giải quyết được gì đâu. Chứ em biết là nhiều khi em nghĩ là em cầm cái máy đi ra đường chơi game hay là gì đó, đi du lịch chơi, em nhìn em tưởng tượng vậy thôi, nhưng mà tới khi mà em ra đường là em đi du lịch á, em đéo có thời, em đéo muốn cầm vô cái máy đó chơi luôn. Anh nói thật, em sẽ đéo bao giờ muốn cầm cái máy đó vô chơi luôn, chán lắm, nó mệt lắm, em đéo tập trung được, em ngồi không thoải mái, em chơi không phê, rồi màn hình thì nhỏ, tay cầm thì như con cặc, kiểu vậy á. Nó có nhiều thứ nó anh thấy không ok lắm với cái mức giá đó. Thì mẹ 17 triệu rồi thôi mua bên năm chơi chứ nó làm đeo vậy. Nghĩa là hồi xưa anh cũng nghĩ với tụi em ở vì mình mua cái Nintendo mình cầm đi đâu đó, mình ra đó mình chơi, mà thật sự ra khi mà em đi chơi em cầm theo em đéo có thời gian em chơi. Anh hứa. Hay là lúc mà em chơi em cũng sẽ cảm thấy đéo có thoải mái bằng ngồi ở nhà chơi. Đó là lý do sao cái con Nintendo của anh nó chỉ cắm lên trên cái dock này, nó chỉ cắm lên trên cái dock sạc, và anh sẽ chơi qua màn hình đụng nó phê điên luôn á. Nói thật, ngồi ghế cảm giác không, ngồi ghế máy lạnh xong ngồi chơi sướng chói. Còn ra em đi du lịch đó, cái đang ngồi chơi cái phải cầm, ngồi trên xe cầm bấm má. Không em, Phú Quốc thì nó khác. Phú Quốc là anh đi ra anh làm mà. Phú Quốc là đi ra chơi là phụ thôi, thì ra phụ dân anh thì ngồi với dân anh, chứ anh có rành đâu phải là đi du lịch đâu. Em thấy chơi lúc đi làm là ok nhất, xếp lại gần tắt màn hình là xong. Trời ơi con đĩ mẹ nó. Anh nói thiệt với em luôn, anh lại mày luôn, Sky mày nghĩ sếp mày ngu lắm hay sao á? Đụng á, mày cầm cái gì thì tao không biết. Không lẽ mày cầm cái con Nintendo mày để trước màn hình, mày để trên bàn, mày xếp tới gần cái mày tắt, chứ mày nghĩ sếp kêu là chắc sếp sẽ nghĩ là thằng này cầm cái Nintendo để nó chơi cho vui chứ nó không có chơi đâu. Má nó, em khỏi đem là xong. Chi gì cho khổ vậy? Đi làm xong về chơi thôi gì đâu. Này thấy không? Em nhìn thấy không? Em Mary game này nhìn nó mượt này. Hay là có thể là do quái bé, chưa gặp được quái to. Không, tố cáo thì không em ơi, mà nhìn nó kỳ lắm. Nhưng mà ý anh nói chơi thôi, nhưng mà anh nghĩ là cái Steam Deck nếu mà rẻ thì nên đầu tư, còn nếu mà giá tầm mười mấy 20 triệu thì anh nghĩ không đáng luôn á, nói thật. Ôi, có chế độ assassin giống Sekiro luôn nè, 1 đâm là chết. Cái này như là chỉ là quái nhỏ trong map thôi. Trong nghệ không? Trong hơi nghệ. Trong nghệ đấy, gameplay nhanh này.
Có kiếm này, kiếm cung, xong xài 2 kiếm, có cây gậy này, anh thấy có cây trường đao nữa, nhưng mà không biết là có cây giáo hay không. Chắc chắn là anh nghĩ là có trường đao thì phải có giáo thôi. Có búa nữa, anh nhớ là có cây búa nữa. Đây là mini boss này. Úi chà, con cá sấu à. Berry đẹp này thấy không? Berry được, lóc được này. Thấy không? Em nhìn con quái đánh thấy nó dễ né hơn. Em nhìn được, em phân biệt được cái hành động của nó thì em sẽ dễ chơi hơn. Anh nghĩ lúc ra game này sẽ không khó đâu. Anh nghĩ là sẽ chơi ok đó. Đùng cái gọi là thanh long luôn kìa. Đó là cái gì vậy ta? Búp hả? Hình như là búp. À, thanh long búp hồi máu à. À, có con đồng xanh này là búp hồi máu kìa. Hồi 84 máu. Lâu đất nha. Má khứa này. Đâu rảnh rồi chơi xíu nữa ơi. Thằng này ăn hành con này lâu quá ta. Đâu má ghệ. Trời. Má này đần quá. Thằng này đần quá. Dưới đất có cức mà nó vẫn dẫm. Thằng này đần quá. Đề nghị người chơi đồ mất test mấy game này phải thông minh tí nha. Chắc lại đồ mới sử dụng chiêu rồi mới chơi game cô để kích cầu mua sắm rồi. Có ném lửa à. Mát, counter được luôn này. Counter được cục đá luôn này. À, ném cục đá đụng má trả ngược về đường này. Game này đi di chuyển gì là được mà để ca. Chứ em muốn bay nhảy hả? Game này tới đây à. Em tới đây mấy game thiệt của thể loại này của tụi team ninja nó làm là toàn di chuyển kiểu này mà em. Chứ đâu có phải là bay nhảy liên tục được đâu. DK này khó chịu quá. Đẩy nào hết team hả Burin? Nghỉ Burin ơi. Team cái gì mấy cái game này nữa em. Ngày chơi mấy lâu vô chơi thôi. Ủa cái này cũ rồi mà ta. Cái này cũ rồi mà phải không? À này lúc đánh boss. Game này sao mà bay được hả DK? Game này mà em đòi di chuyển mượt mà. Game này di chuyển gì là ok mà. Thấy rồi thôi chứ tốc độ game này cũng nhanh đấy, không chậm đâu. Tại vì game này nếu mà bay nhảy như chim thì nó lại không thật lắm. Rồi anh thấy có cây trường đao rồi, đẹp chưa?
Này clip cũ rồi, mấy này clip cũ rồi. Là mình coi cái clip này có mấy thằng đánh, mấy ông đánh chai lờ mấy game này đánh no đam cũng ghê lắm mà, đánh đồ liên tục luôn. Cũng ổn. Cái này bữa nó tốn nhiêu tiền ta? $990.000. 990.000 ok mà, chứ đừng chẹo nữa. Thì tầm cho là $60 đi. Hello Trường nha, cho $60 đi. Nè 3 tháng 3 này ra rồi, 7 tuần nữa. Nó nhìn mượt mà. Có season 3 luôn, có DLC luôn. Hello Long quá. Long Hennessy, em ơi, mấy nay anh không 2-3 tuần nay anh không có stream em ơi, anh toàn chơi game với anh em trong Discord xong rồi sủi à. Tại không có game gì để stream á. Có khi sắp tới nếu mà anh stream game này cho tụi mình mấy đứa coi nè, 3 tháng 3 nha mấy đứa. Tầm 3 tháng 3. Ủa khi nào mới hết Tết ta? Khi nào mới hết Tết nha? Tức ra như vậy là ra Tết mình cũng đéo có game gì chơi luôn. Hello Kira nha, tức là vậy là ra Tết cũng đéo có game gì để chơi luôn. Wow. It's that time of the year to jump into the top 50 upcoming RPGs, action adventure Tính ra cái game nó ra cùng lúc, đúng rồi em ơi, ra cùng lúc luôn các bạn. For 2023 and beyond. I will start off chronologically with games that have official release dates, and then I'll get into more of the TBAs. Now, do note that I will not be covering MMOs, and I won't be getting too deep into CRPGs, JRPGs, or Kickstarter type games as they get their own videos. It's a long one today, folks, so sit back, relax, and let's get into the future of gaming. Đồ đẹp đó hả? Đây là game này nè, hình như là game này là tháng 1 ra này. Game này sắp ra rồi này. Cái game Forspoken là sắp ra rồi đó. Forspoken is an upcoming single-player open-world third-person action RPG set in the dangerous game này zone of Athia. Game này anh em nào có mua mà không chơi thì cho anh mượn anh sim nha. Being developed by Luminous Còn anh Productions không chủ động mua game này đâu. And it has a very near release date of January 24th of 2023 Harry Potter hả? PC and PlayStation 5. In Forspoken, you'll be taking on the role of a young woman by the name of Frey Holland, who must harness her magical abilities to survive in a fantastical and extremely dangerous land. Frey was mysteriously transported from New York City to Athia. She reluctantly quay hết thì chắc em phải coi bên thầy Tích rồi. Vậy nè, quay hết là phải coi bên thầy Tích á. Thầy Tích là có chơi quay hết á, nhưng mà ti của thầy Tích là chơi BS5 á. Catering to a variety of playstyles, from fast-paced and exhilarating to more strategic and methodical. Frey's unique abilities also allow her to fluidly traverse this open world with ease as she scales walls, vaults across canyons, and dashes through vast landscapes. The game certainly looks pretty. Let's hope it turns out good. Lumos. Đây, Harry Potter. Hogwarts Legacy is an upcoming single-player, third-person open-world RPG set in the wizarding world that Harry Potter took place in. It's being developed by Avalanche Software, and it currently has a release date of February 10th of 2023 for PC and new-gen PlayStation and Xbox. It'll also be coming out on old-gen, but at a later date of April 4th, and Nintendo Switch on July 25th. This game will stay true to the lore of the famed Harry Potter books, but it'll take place in the late 1800s, well before our boy Harry was born.
In this game, you'll be playing as a new student at Hogwarts, but starting school as a 5th-year student who has a very special, unique ability to manipulate ancient magic. Hogwarts Legacy will be narratively driven, and it will feature an open-world atmosphere where you're not confined to the castle walls. You will be creating your own witch or wizard, choosing your house, growing your magical abilities by mastering spells and combat skills through casting, brewing potions, and taming fantastic beasts. And you'll be riding on your broom or perhaps on the back of creatures such as hippogriffs, thestrals, and graphorns. Wolong Fallen Dynasty is an upcoming single-player third-person action RPG set in a dark fantasy version of the nếu mà gọi là chờ đón là chờ đón game này thôi đó. Anh thấy game này là được chờ đón nhất á, mấy game kia thì có lẽ là sẽ hơi khó, hơi chán người chơi. Game này mà làm thằng DK còn chê nữa thì thôi đó. Coming out for PC and old and new gen PlayStation and Xbox. Fallen Dynasty is an action-packed story of a nameless militia soldier who is strenuously fighting for survival. You will be able to create your own character just like in the Neo games, and this will be a story of you, the protagonist's rise from being a nobody. Expect challenging combat that requires good reflexes and timing as you fight off deadly creatures and enemy soldiers using swordplay based on Chinese martial arts. This game will offer players various playstyles as you'll begin the game by choosing between one of 5 phases, which will determine your basic stats, starting spells, and your divine beast. On top of that, there will be a variety of different weapons to utilize, from glaives to dual swords. This game seems to have some intricate systems, and I think fans of Neo and the Souls games have something to look forward to. The order is gone. I was betrayed by the one I trusted most. Cái gì đây? Star Wars Jedi Survivor is an lại là Jedi third-person action-adventure game, and it's a sequel to Star Wars Jedi Fallen Order. It's being developed by Respawn Entertainment, the same company as Fallen Order, and its release date is set at March 17th, 2023 for PC and new-gen PlayStation and Xbox. Chán thế, game này năm nào cái dòng game này đâu mà nó cứ hút máu hoài, trong ỉa phải luôn. Events in Fallen Order, and you'll be following Cal's increasingly desperate fight as the galaxy descends further into darkness. Cal is no longer a Padawan, as he has grown into a powerful Jedi Knight. The cinematic combat system from the first game will be returning with the addition of Force abilities and new lightsaber fighting styles. There will also be new planets to discover and familiar frontiers as you explore, fight, and roam. Jedi Fallen Order seemed to be a widely well-received game, so Jedi Survivor may be one to keep an eye on. Kiểu Jedi này nó chán lắm luôn á, thiệt á, cảm giác không có gì kích thích luôn á. Anh không nghĩ luôn, phim anh chưa coi phim luôn á. Is an upcoming single-player third-person open-world action RPG where you'll join humanity's last nó chán cảm giác luôn, nó chán sao? Mà để hiểu sao fanboy dòng này đông phải luôn. Fanboy cái dòng Star Wars này đông phải luôn. 2023 release window for PC and old and new gen PlayStation and Xbox. In Flintlock, you'll be playing as Nor Vanek, a member of the Coalition Army who has a personal vendetta against the gods. Nor also has năm nào cũng thấy có một hay, năm nào cũng thấy có series về mấy cái dòng Jedi này á, nhiều quá luôn. The idea behind the story is that the living are on the brink of extinction, and it's up to the Coalition Army to retake their world from the old gods' army of the undead. As you can see, this game has somewhat of a God of War-inspired combat system. Rõ ràng, anh cũng thấy nhiều điều mà em. Combat is demanding. Anh không thích, anh chưa bao giờ thích cái dòng đó hết You should expect to be blending axe, gunplay, magic, and more all together. It's an open world game, so expect to be journeying. Thì đúng rồi, fan bên Mỹ là chủ yếu mà. Đừng giỡn nha, DK, em coi mấy cái sự kiện mà có play là sự kiện nào cũng có Jedi này nọ các kiểu Star Wars luôn á, đầy luôn á. Đây nè, game này mấy giờ fanboy cũng đông lắm nè, đó. Nè, fanboy là kênh mình là có anh Quân nè, fanboy dòng game này nè. Má, nghiện lắm. Which is coming out on May 12th of 2023 for Nintendo Switch. This game is a sequel to The Legend of Zelda Breath of the Wild, which came out in 2017. As someone who has very fond memories of the Ocarina of Time and Link's Awakening for the Game Boy, I felt like I couldn't leave this one off the list. Anytime I see anything Zelda, it gives me a shot of nostalgia. When I think of the Justice League,
I think of Wonder Woman, Superman, Green Lantern. You don't want to mess with that lot. Công chúa. Suicide Squad Gì vậy killed quên the công Justice chúa League còn is chưa an chơi nữa đó upcoming mà mày đòi cứu and công chúa mà chưa cứu đâu, mày đòi chơi phần sau rồi. First-person action adventure shooter fighter game set in the open world city of Metropolis. Company behind this game is Rocksteady Studios, who made the Batman Arkham games, and has a release date of May 26 of 2023 for PC and next-gen PlayStation and Xbox. Sao kỳ vậy? Phải mấy cái đèn này là phải để màu trắng hết chứ sao để màu vàng gì nó kỳ lắm. Anh ghét đèn vàng. Anh không thích. Không phải là đèn trắng á, đèn vàng nhìn cái màu nó tối lắm, thề. Ủa anh xài này nhưng mà lúc mở đèn thì anh thì ý là nhà mình đang là phòng đang là bóng đèn trắng thì mình xài bóng đèn trắng luôn chứ sao còn thay bóng đèn vàng chi nữa. Nếu mà thay vàng là phải thay hết đó. Một trắng một vàng đó hả? Chi cho khổ vậy. Tự nhiên hứng lên đòi đổi đèn à. Rồi ok. In this game, you'll be discovering the origins of Amanda Waller's infamous task force, the Suicide Squad, which includes Harley Quinn, Deadshot, Captain Boomerang, and King Shark. Game này cũng là độ má dắt sữa nè. Từ phim ra làm game chán. Trong cái game này chán quá luôn. Each squad member will have their own unique moveset with enhanced traversal abilities to freely explore this dynamic open city. Dòng game này nếu mà gọi hay là chỉ có dòng mà Spider-Man nó có một Đức nó khoái chơi thôi chứ ai chơi đâu. The dream continues to haunt me, old friend. It always starts with a journey to a distant land. Diablo 4 is an upcoming online multiplayer open world action looter RPG set in the world of Sanctuary following the aftermath of Diablo 3. This game is being developed by Vicarious Visions, but also, of course, Blizzard Entertainment, and it has a June 6th, 2023 release date for PC and all the new PlayStation and Xbox. In this game, you'll be able to create and customize your own character to battle against the Rui này. Necro này, Woods này, Wizard này chắc Barbarian nữa, Barbarian mà phiên bản nữ à, phải luôn. That blight the land. And you'll be able to choose from the classes tàu hình đẹp nha. Necromancer, Rogue, and Sorcerer. Tàu hình này là thằng Tân thích. Nè. Em pre-order $99 rồi hả? Trời đủ má, kênh mình nhiều người giàu quá vậy ta. Đó, nhìn tạo hình này là anh nhìn là anh thấy tạo hình này là của con Tân. Không có chạy đâu được hết. From the classes of Barbarian, Druid, Necromancer, Rogue, and Sorcerer. As all Diablo games, your goal is to complete the main campaign and then embark on the endgame journey of growing in power through lots and lots of loot and character progression. Đẹp quá. Like I mentioned earlier, this is an online game. You actually cannot nghe play nó có PvP nữa hả? You should expect to run across other players. Anh không bao giờ đánh giá cao PvP của mấy dòng game như Diablo hết. For solo or partied players, I should also note here that co-op is up to 4 players in a group. And the game will feature PvP, but it will only take place in designated. Nãy anh mới trúng Tân rồi mà em, nãy biết Tân rồi mà. Anh nghĩ là anh em trên Discord E7 nên dẫn Tân đi chơi, đi mở mắt một lần là đẹp. Anh nghĩ Tân tầm này vẫn còn zin lắm. Anh nghĩ là anh em mọi người phải donate á để cho bút cho Tân một cô em gái rồi má bút rụp là đẹp. Bữa bán mấy lút em pre-order luôn hả? Dữ vậy là. There will also be shared world bosses where you'll need to work together with others in the world if you want to achieve victory and get that precious loot. Take Joshua and get to safety. I'm not going without you. I'm going to hold the enemy here while you make your escape. Final Fantasy 16 is an upcoming single-player third-person action RPG, and it'll take place in a new world called Valisthea. Being developed by Creative Business Unit 3, đây cũng là một game đáng chơi nè. Vậy này anh nghĩ là đáng chơi nè. Kiểu combat rồi hình ảnh đẹp. But it's very important to note here that it is a PS5 exclusive, but likely a timed exclusive. Nhưng mà anh nghĩ là cái máy PC của anh không biết có chịu nổi hay không á. Chứ nhìn trong cái máy này, trong cái đồ họa này đồ nó nặng điên.
This game is of Mấy hiệu course ứng the mà cháy 16th nổ này hơi bị main nặng á. installment in the Final Hello Fantasy Tuấn nha. series, and it'll Trời feature ơi Tuấn segmented ơi, urban Ngọc đâu có chơi đâu environments and Tuấn. action-based Mày không combat về rồi. system Mày involving không về rồi. Mấy này player đâu có and tao nghỉ magic-based livestream 2-3 attacks. tuần nay The rồi. world of Valisthea is a world divided by 6 nations who hold power through access to magical crystals and dominance, which are humans who act as hosts for each nation's icon. Players will be taking control of protagonist Clive Rossfield, who is a guardian to his younger brother, who is a dominant of Phoenix, and he witnesses his kingdom being destroyed, sending him on a revenge quest in pursuit of the dark icon Ifrit. It's also important to note that there will be a rotating Anh nghĩ là party game of này nặng á. AI-controlled Còn companions. cái đồ quả cháy nổ vậy là máy mình chắc phải mệt lắm á. Nếu mà chơi được trên B, chơi console thì chắc sẽ nhẹ hơn. Chứ chơi trên PC livestream nó chắc độ má, nghĩ chắc cút cái máy quá. Nhìn cái hiệu ứng cháy nổ rồi điện này nọ là nhìn thấy nặng Starfield rồi. is an upcoming single-player first Starfield. and third-person RPG that takes place in the Settled systems. This game is of course being developed by Bethesda Game Studios, the company behind the Elder Scrolls franchise. And for a release Hello, date, the nha. last that we heard was first half of 2023 for PC ôi. and new-gen Xbox, and it will also Ôi be ôi. on Xbox Game Pass. In this next-gen RPG, hopefully it feels next-gen, you'll be able to create any character that you want and explore the settled systems with unparalleled freedom. The year is 2330, and you'll be joining Constellation, the last group of space explorers, and helping them seek out rare artifacts throughout the galaxy that should help answer humanity's greatest mystery. Anh nghĩ là tầm này qua năm sau anh em nào mà có tiền để dành làm con bến năm là đẹp. Một con PC khủng, một cái PC khủng với lại một con bến năm là năm sau là một đống game cho em cân được hết tất cả các game luôn á. Thế nên là hàng game đừng có mua cái Steam Deck em ơi. Có 17 triệu mua mẹ bến năm là được. Bến nhớ như là bến năm tính nó mua không có tới giá 17-18 triệu đâu. There will be over 100 solar systems in the game, giving us over 1,000 planets to explore. Thôi anh đâu có tiền đâu đây Kỳ. Of course, plays a big role in this. Tiền đâu hả em? Tell me, why have you come here? Anh mới cày đủ má, khoảng 7-8 cái mày lút nữa mới đủ em ơi. We must all cure ourselves of the entire cult of the absolute. Baldur's Gate 3 is an upcoming single and up to 4-player co-op, turn-based, isometric, and somewhat third-person RPG. Cái game Baldur's Gate này là anh thấy được là từ lúc anh còn nhỏ là đã có cái tựa game này rồi đó, mà anh chưa bao giờ đụng vô luôn á, chưa bao giờ đụng vô game này một lần nào luôn á. Con cậy à, game gì kỳ vậy? Game này là chơi vậy hả? In its early access phase, but we now have an official release month of August of 2023, and it will be releasing on PC and Mac. As for consoles, we don't have any news yet, but I do think it will make its way there at least. Tưởng không giao sữa, phải giao á, tiền nếu có tiền phải giao. Over 120 years after the events in BG1 Phải giao á. and 2, but you'll not have to have played the Đổi thành originals to be able to Mirror jump xong rồi into cuối mùa this bán one. ra The game's Kỳ. classes, races, and mechanics are largely based off of 5th edition Dungeons and Dragons, and the game has a heavy focus on its Cái game này narrative, đủ mới chơi kiểu này hả? a ton of agency Thế anh, accompanied with game để many chơi story kỳ vậy? permutations. Ấy là mình cứ dẫn party 4 người đi map vậy hả? Player-made characters or companions, or if you want to play multiplayer, you can have up to 3 of your friends join you on your adventure. This one is looking like it's going to be a pretty epic journey, so keep an eye on it. If you'd like to learn some more, just click on my channel and you'll find a plethora of Baldur's Gate 3 videos. Mimic à, này giống như đang bị con Mimic cắn vậy. You want ghosts, right? You must have seen some strange things. Banisher's Ghost of New Eden is an upcoming single-player third-person action RPG set in 1695 New Eden. Don't Nod are the developers behind this game, Banisher. and has a planned release year of 2023 for PC and new-gen PlayStation and Xbox. Tại In Tết this còn game, you'll be hunting không có nhiều ghosts ngày as nữa two rồi. memorable characters Không in a kiếm game khác story-driven chơi game được where rồi. your decisions will have dramatic consequences. Antia and Red are lovers and ghost banishers, but one disastrous mission would leave Antia fatally wounded, and she would become one of the spirits that she loathes. You'll be able to play as both Độc of lắm these hả? Tao đã characters coi as thử you cái battle gameplay của nó ở bên supernatural phần 2 forces thử with rồi. magic, weapons, and spiritual powers, and you'll be working to try to find a way to liberate Antia from her new plight.
There will be unlockable gear and abilities, and the developers are pushing hard to make it clear that there will be plenty of meaningful and morally ambiguous choices that will affect the story, the world, and the fate of all characters dead or Cái này alive. giống The Witcher ấy. Cái kiểu đánh này giống The Witcher á. Tại game này mình cũng đang hóng này. Game này cũng là một dạng game để đáng hóng này. Game này với game Ngộ Long nè. Lies of P is an upcoming single-player action Souls-like RPG inspired by the story of Pinocchio and set in a dark Belle Epoque world. Being developed by NeoWiz Games. Sáng em vô lô ba con xanh cho hẳn 3 đôi giày. Trời will be ơi. coming out on PC and old and new gen PlayStation and Xbox, and it should be available on day Đụng one. mấy cái đó nãy giờ đéo with hàng nào Xbox mua luôn Game mà. Pass. Vãi lồn. In this game, you'll be playing as Pinocchio, a puppet mechanoid, and you'll be fighting your way through all sorts of mechanical monstrosities Ôi on đủ your unrelenting má. journey Cây to ết of á. course become human. It Em wouldn't be chó cây ếch Pinocchio cực without quá ta. lying, though, and you will be lying in this Để số game. 17. And we're told that there will be interconnected procedural quests that play out depending on how you lie. And the choices you Hàng make bán được will là affect hàng mới how có the giá trị. story ends. As many of you can tell, this game is giving off major Souls vibes with the general gameplay flow, the combat, and even the dark setting, and it appears as if it's going to be quite challenging and engaging. This game will also feature some sort of weapon crafting and combining system where you'll combine weapons in a multitude of ways, and it also features a special skill system where you can change parts of Pinocchio's body to gain new skills for combat and utility alike. Unawake is an upcoming single-player, first-person melee Unawake. action adventure set in a dystopian apocalypse-looking setting. Company behind this Vậy game là is anh sai rồi mấy đứa. Studio. Không phải là do Currently mình has a planned không release tìm ra year game of mà là quá nhiều game mà mình không có 2023 tiền mua hay for sao á. The Chứ idea đủ behind má the ngồi story sơ cái here list is này that phải there 50 was an game rồi kìa. archaeological discovery fuck? on the ground of an ancient Cái city. list này phải 50 game You, rồi the đó mấy đứa player, ơi. have trained for the sole purpose of entering into Vậy là the quá nhiều unknown. game thôi, chẳng qua là mình không có In tiền this mua new game world, để it mình will chơi thôi, define chứ không phải là không có everything game. that you know, and you'll find yourself mixed in an eternal war between the forces of heaven and hell. This game features breathtaking environments, fast and tactical first-person combat. You'll have experience-based character and skill progression with more than chơi 20 giống như thứ skills nhất to này đau đầu lắm. customize, and a variety Giống of như thứ different nhất này đâu weapons mới hơi from mắc your ói trusty á. sword to bows. And you can even customize your weapons with elemental effects and buffs to help give yourself Giống the như thứ edge nhất này mắc against ói your á. opponents. This game will have a story-based progression that blends sci-fi with history and dark fantasy. And you, the player, will be the key Mình nghiêng to về cái humanity's vé 2 rồi survival. đúng không? Một quả bom xịt. Black Myth Wukong is an upcoming single-player third-person action RPG based on the classic Chinese tale. It seems to be Này thì thôi, này thì quá lâu rồi. Cho đi về rỉ dạng. Ui ôi. Đây. Assassin's Creed Mirai. Are you ready to give up who you want? Cái này là giống như là đang reboot lại cái dòng Assassin này luôn nè. Assassin's Creed Mirage is an upcoming single-player third-person action-adventure game that takes place in 9th century Baghdad. The company behind this game is Ubisoft Bordeaux, and it has a release year of 2023 Đâu? for PC and old and new gen. Game này là game PlayStation and tụ Xbox. không em. Assassin's Creed Let Mirage me will be hook up. narratively driven and will follow the transformation of a young, defiant man into a refined master assassin with a conflicted destiny. This character's name is Basim, a cunning street thief with nightmarish visions seeking answers and justice. You will, of course, be parkouring seamlessly through the city with a large assortment of tools at your disposal. There will be contracts at the Assassin's Bureau, you'll be collecting vital clues, and stealthily taking down targets with the most visceral Đúng em, assassinations that this dòng franchise has ever RPG seen. thì thật ra là cái dòng RPG của tụi AOC này thì ok. Kiểu cái dòng AC mà Odyssey thì ok rồi, nhưng mà cái tệ của nó là copy nhiệm vụ với lại mấy cái thành phố nó không có được đa dạng, nó không có được đa dạng như là nó không tỷ lệ thuận với cái độ lớn của cái map. Em hiểu không? Thật ra mấy bản gần đây chơi cũng được mà. Thật ra mấy bản đây là do anh em khó khăn, có lẽ là do mọi người thích là định nghĩa là ví dụ như là Assassin thì là phải lén lút á.
Cho nên là không thích cái gameplay mới thôi, chứ thật ra dòng gameplay mới chơi vẫn được, không tệ. Nó không, theo anh đánh giá là không tệ như là mình nói, mình nghĩ đâu. Although you will be spending most of your time in the 4 districts of Baghdad, there's another key location in this game called Alamut Castle. And this castle plays a huge role in Assassin's Creed history and even real-life history. Mirage will have a bigger focus on linear storytelling and stealth gameplay, with a smaller, denser open world than many of the recent games. Hopefully we get to see some actual gameplay in the near future. Đúng rồi, map lớn quá, nhiệm vụ lặp lại, cho nên là mọi người chán thôi, chứ mà nhiệm vụ phải đầu tư nhiệm vụ giống như là góp quời thôi luôn á. Đầu tư nhiệm vụ xịn tí là được. The Awakener Arisen is an upcoming single-player, third-person open-world action RPG set in a fantasy world of medieval Europe. Being developed by Tanner Game, and its release year is. Đúng rồi đây ca, anh có thể làm sát thủ mà, nhưng mà anh không chọn làm sát thủ, anh thích làm thần chiến tranh đúng không? Anh thích chạy thẳng vô trong doanh trại và đấm hết. Why not? Who is embarking on a path of revenge and redemption. As you can see, the overall game is giving off a bit of a Dragon's Dogma vibe. It's said to have been inspired by Dragon's Dogma. And while on this topic, I do want to quickly mention that Dragon's Dogma 2 is in development by Capcom, but we don't have a trailer or anything to really talk about in this video. The Awakener Arisen will feature several classes, as we could see a fighter, mage, assassin, game này là perhaps a ranger game này class. tụi Discord E7 chơi được này. Game này kiểu Discord E7 rủ nhau chơi hò hét, tham chơi game này được này. Nhưng Tân là cho chơi đồ má, thằng tăng cờ ra cho nó đánh là đẹp đó, nhìn lực quái luôn. You will also be riding dragons and commanding airships. Trông không tệ. Main goal for your character, which is Mặc dù also là hiệu ứng said to be cháy nổ hơi phèn á. customizable, is to Hiệu ứng become cháy nổ what the theo game anh nghĩ là calls 2023 the vậy là hơi phèn. Forsaken Realms Varen's Call is an upcoming single-player third-person. Hả? Dán gì vậy? Ơi, dán lên trên đây nè, chó đẹp. Thiệt. Sao không? Trời ơi, hình này đẹp quá trời. Mẹ. Ê, em phải chơi đam dealer hả? Tân đang làm nô lệ của game Lord Art á hả? Nô lệ game Lord Art á hả? Trời ơi, Tân bị đâu mới đồng tiền mua chuột rồi. Tân bị đồng tiền mua chuột rồi hả? Má thương. Person action RPG set in the beautiful world of Leda. Hello, Company's name is Titan Rock, but we don't have a specific release date yet. But I did reach out to one of the devs and he confirmed that. Đâu it's ra planned hả? À, cái này là trong cái bánh sinh nhật của anh hồi xưa, dân anh làm cho anh á. Xong bà đi in cái hình bà dán lên á, chúng mình sinh nhật anh đó mà. Giờ bà rảnh bà dọn phòng cái bà đây bà đem vô trong phòng bà dán cho tao á. for 2020. Lì lắm, kêu dọn phòng bữa giờ không chịu dọn, cứ để tao đánh không à. 23 and releasing on Nguyên mua chuột PC, à. but with consoles planned afterwards. As you can see with the gameplay and the atmosphere. Trời ơi, cái game lồn gì đây đủ má ối thiệt. It will be story driven RN because Phải planning cho on qua. expecting will be placed in the land. Really aim to show. No one ever talks about things. Player time in a desolate, plenty of beautiful and a unique morale. Certainly, it's our players. Memories of our past, when gods walked this world. Atlas Fallen is an upcoming single and two-player co-op Atlas third-person Fallen. semi-open world action RPG Rõ rồi Đức à. in the sands of a timeless land. It's being developed by Deck 13, and it has a release year of 2023 for PC and new-gen PlayStation and Xbox. Hello cho bên nha, chứ anh có chơi ra nếu không có em, nhưng mà anh nghĩ rồi, game đó không chơi nhiều nữa, anh không thích lắm. Thà chơi video hay mà, tại tụi em không thích thôi chứ. Mà game này hay nè, cái game này mới là hay nè. This game seems to be hunting legendary monsters using powerful shape-shifting weapons and also these devastating sand-powered Game này mới hay nè. Your enemies will drop essence that you can Làm em gather còn to cày help 150 shape tiếng your xong own nghỉ hết custom à. playstyle. We don't currently Chán have vậy, much Discord chán information on vậy. this game, so I'm not sure if it's going to be more like a Monster Hunter type game or perhaps something more akin to The Witcher or maybe a mix between the two.
With a 2023 release, I'm expecting a full gameplay trailer sometime in the near future. Nghe đó tụi em phải BBB mới vui chứ. Chủ nhà BB mới vui. Cái gì đây? Welcome to Zoria. Zoria Age of Shattering is an upcoming single-player isometric turn-based story-driven RPG set in the expansive fantasy world of Zoria. Being developed by Tiny Trinket Games, also load based. Think of the off of men killed my family. The Immortals are more than soldiers. We're the champion protectors of Lucy. Immortals of Avium is an upcoming single-player first-person. Anh nghĩ là tụi em chơi Discord E7 là nên chơi game gì nữa biết không? Destiny 2. Đó. Thay vì chơi Warframe thì mình chuyển qua chơi game đó, đổi gió là được. Game đó nghe nói là hệ thống Rainbot cũng chửi bới nhau dữ lắm á. Có một tân đó là cho vô rồi đẻ ra chửi nó là đẹp. Know much about. I'm not exactly sure what genre to place this game in, but hey, it's got a mới về đậu leo mà lên thôi hả? Trời ơi. Company behind this game is Ascendant Studio. This will be their debut game, but they're getting the help of EA as their publisher, and it's supposed to release sometime in 2023 for PC and new-gen PlayStation and Xbox. It is said that this game will deliver a cinematic campaign experience. Hopefully we get some actual real gameplay sometime soon. Cảm giác game đó chơi được ấy, chẳng qua tụi em không thích thôi chứ. Đã thử rồi, là Destiny 2 Ray đồ má, nghe nói con Ray mod khủng không? 10 tháng trước trông có vẻ ổn nha. Đâu coi thử ơi, coi thử chơi thử nè. I have 8 rockets. I have 8 FPS. Đó, boss ra nè. 95k, dude. Watch out for the lightning. Dead. Good luck. Good luck, man. Giờ này Rai được mấy người ta? 4 thằng kìa. Ôi, má có một tô bay luôn kìa Tân ơi. Má. Ôi lộn Tân. Chơi thôi em. God damn. Hello Đức Anh nha. Nói chứ anh không stream nhiều nữa, mấy anh em cancel cái membership đi, đỡ tốn tiền mấy đứa, anh không có stream nhiều nữa đâu. Mấy nay anh không còn stream nhiều nữa, tại không có game với mẹ anh về ấy. Thế là chỉ khi nào anh online có game anh online thì anh em lên chơi với anh là được rồi. Bỏ cancel cái đó đi cho đỡ tốn tiền. Cái nào anh stream nhiều thì tụi em đăng ký lại cũng được. Ui, này là sao đây? Nói nhìn cũng được quá chứ. Coi kìa. Wow, bắn súng à. Hello Biển Đông nha. Wow. Nóng quá trời luôn người Tân. Nah, dude. Boss fights? Well, not the final boss, but the first boss. Yeah. Weird, bro. Yeah. Cứu đi ra. Oh. Oh, hey guys, I'm back. Yo, hey guys. Thằng này bất tử đạn hả? Wait, Jeff, is it dark? We might wait for Jeff. Enjoy the darkness, man. It's not dark yet. Oh, well. I would have sucked, dude. Sun's just not going down. Bất tử đạn kìa. Alright, get ready for it. Dude, there's somebody behind us. We got a shield in front of me. Trời. I can't see. Đây. Má cái rai này địt con mẹ nó 1 tiếng kìa. Tân. Cái rai này 1 tiếng luôn á Tân. Phải lộn. Trời 4 thằng đi 1 tiếng. Trời ơi con đĩ mẹ nó. Má ơi. Cái rai 1 tiếng rồi khác lồn gì mấy cái rai của bên gì rồi, mấy game kia rồi hả? Sao vậy? Em mệt hả? Thì lấy cho Lucian anh xuống đưa cho mẹ cũng được. Ở nhà nghỉ bữa đi. Bỏ cho Lucian ở ngoài để trong cái bao lông chanh đó đem xuống cho. Trời ơi còn lâu mà đứt. Does it like progressively get more health? Đúng rồi, nó giống như là Warframe mà nhưng mà kiểu nó trong màu nó đẹp hơn. Nhưng mà nhân vật di chuyển thì không nhanh bằng Warframe. Warframe mà thấy lạ lướt hơn. Cái này thấy bay là nhiều kiểu như là người không gian vậy. Anh kéo đi tí cho mấy đứa. Anh kéo tí nha. Coi kìa.
Má đánh boss mà đánh nãy giờ thôi, đánh con mẹ 1 tiếng đồng hồ mới xong á. Cái này mà đánh gần mấy cái giây cuối mà fail cái chắc tức chết nha. Mà càng nhà cũng khó chứ, nhìn cũng rồi mà trên các kiểu đó. Discord E7 chơi cái này hợp lý rồi. L1 nè. Alright, this is 3. Yep, got the last one. L2. Rồi bắn giống như gãy ghẻ vậy. Oh my god. Oh we. Alright, slam. Oh, let's go, man. Dude, leave me alone, man. Ủa, gì nó đánh rồi. Bro, God. This is being so annoying. His leg, boys. That dude, I'm trying, but the way he keeps turning. Hình như là nó có mechanic em ơi. Dude, the way he's turning is just. Hình như là có mechanic á. Hay sao ấy. Bắn quá trời đéo vô máu luôn kìa. Ôi bây giờ mới vô máu nè, Ew. Hello thật nha. Không em ơi, ngồi chơi thôi em ơi, anh đâu có thời gian đâu. Mà coi clip với mấy anh em giải trí thôi. Mới đánh vô đam rồi nè, bây giờ mới vô đam rồi nè. Dude, what is this? No, dude, it's the game is actually just cocking me right now. This is some stanky deeps. Này giống như là cục đại thôi à. I can't focus. It's not just. We're screaming, dude. Alright. Oh, dude, that's hot. Hold on, reloading. Ai đâu nói luôn rồi chứ. Div is there. Let's go! Flawless! Let's go! We're actually so dumb, dude. Oh my god, bro. Gói nhảy rồi mà Tân. oh my god, Bro. Má hợp với em quá Tân ơi. Này hợp với em là Tân. oh my god, Bro. I actually had like 1 second to get the buff. Where's the triumph? Oh, the disciple. In the yeah. Alright guys, let's look at the shader. Divinity's Caress. Dạ. Đồ mới quơ rồi cọ luôn nè. Đông hơn này. Ủa? 6 này. 1, 2, 3, 4, 5, 6 thằng em ơi. Chơi được 6 người á. 3, 2, 1, go. Đồ má đu tấp. Dữ vậy ta. Ơi team này có vẻ rồ hơn này. Ôi má ngầu vậy. Má lên xe bay nhảy nhìn địch mà xịt. Má nhìn chuyên nghiệp quá vậy. Fuck you, Kenny. The fuck? There was a fucking rock in my way. Noobs in my That was a crazy entrance. Sorry guys, I'm trying to like look away. Má trông cá hãng tụi nãy luôn á. Why? Maybe. Oh yeah, it is. We'll run it. Oh my goodness. It gives them more time to kill their stuff, I guess. Shouldn't really It look just at is it that fatter than Má expected. con kia vừa ra cái chết liền luôn kìa. Nó làm gì vậy ta? Nó đổi nhân vật kìa. Đồ má tờ này tiếp mình chết nhiều quá ta. Tiếp mình chết nhìn phải lộn đó nha. Ủa đổi character xong ghi lại từ đầu hả? I'm good now. 1 phút 31 giây rồi. 2 seconds of time lost. No. Má nó là chuyên nghiệp quá. Ủa khi vừa ra chết. I should not have manually split. I keep not trusting my auto splitter, manually splitting, and then it splits on top of that. Cái này nó đi có 20 phút rồi mấy đứa. Mấy hàng nãy đi 1 tiếng, nó đi có 20 phút thôi. Má khác phải lộn quá. Tụi này nó khác đó, tụi này chuyên nghiệp quá.
Cái này chuyên nghiệp hơn tụi nãy rồi đó. Any light blade speedrunners in chats? Any... Never knew why was a strike speedrunner. Any Ice Cube's haters in chats? Me, We'll me, join the me. Ice Cube's haters. Wait, that's like literally everyone. When you're born into this world, there's a contract that you sign implicitly that puts you on the Ice Cube's op list. Or puts Ice Cubes on your op list. He's like the default option. That's true. Did I have enough super energy? So good. You finished him for style points. I can respect to it. I think if people knew about the Steam group, the Ice Cube's Hate Club, it would have. Má nhìn hát vậy quá. Bây giờ mình kéo xuống đi, mình kéo xuống chỗ con boss nãy coi nó làm gì nha. Just all the symbols. Nè. L1, L1, L3. Nè con boss nãy nè. R3, R3. Má 17 giây rồi, 17 phút mình đã tới đây rồi. L2. Both three. Yes, I heard. I'm saying both you guys making calls. Okay, let Ice call. Yeah, just let me call, please. This one. No more killing ads. L1 and R2. L1, R2. L1, R2. Đồ má, gọi con mechanic kìa. Con mechanic kìa. Phải ạp tim mấy cái cột đúng nè. It's fine. Don't multiply. It's not a problem. Alright. I'm killing you. Up there. It's fine, he has stacks. Please don't tell. No, he has đổi đồ mà. Okay. Okay. There's enough orbs. Ow, nó Make sure you do not dunk until I give the call. Yeah. Má, con tìm ác. Give the call when Đâu, con boss ra nè, đó. Chắc nó biết mechanic con boss này rồi. Light. Bottom right. First one is bottom right. Second is top right. Second is top right. Chuyên nghiệp quá em ơi, này chắc chuyên nghiệp rồi. Thấy đi một tí còn 2 phút là thấy lẹ rồi còn. Top right. That is top right. Top right hả? Má nó có đồ riêng cho từng set luôn. Nó có Fourth is top left. Fourth is Oh, top dunk. left. You said top left, right? Yeah. Này chắc phải phá được cái mechanic thì nó mới vô máu con này em ơi. Này cũng lẹ quá ha. Awkward's broken. Yeah. Rồi xong rồi kìa, con máu cục kìa. Rồi mất cục kìa. Oh, what the fuck? Thunderclap. Oh shit. It's fine. No. Crash. Quá chuyên nghiệp quá. 1940. Oh my god. What was bad? 1940. Holy shit. Okay, nice. Good shit. Good shit, boys. Good shit, boys. 1 minute fucking faster. Oh my god. Okay, we need to get like Just the 80-second time save, only a minute. Let's go. Oh my god. Chuyên nghiệp quá là. I need to like fix my sleep schedule or something too. I like. Đâu biết rồi, nhưng mà nhìn thấy tụi này đi, nhìn cũng ok mà, nhìn chuyên nghiệp quá. That's wonderful. That's when I go to sleep. Game này đấy là Tân mới chơi game này. AM. No, not AM. Oh, okay. Yeah, then that's good. Wait, why would I do it tomorrow? Wait, what's wrong with falling asleep at 9 PM, that's good. Tân rồi phải chơi game này á. Boss kìa. Con boss được Tân. 41. What was that? 41. Get ready to get on plates. In. Everyone. Oh shit. You gotta make these. Má quay đồng phải luôn. These are fucking... $300 viên đạn. Nice, make the pumps. Tới đây là phải đổi mechanic này. I'm gonna Lumina.
41. What was that? 41. With the pause or? Oh shit. With the Yeah, hits with pause. Mine's À, with ghê. Đứa con em ấy là phải chơi game này. Right now is all that we have to work with. The Coronis expanse. The Imperium's perilous frontier. A foul haven for the enemies of mankind. Warhammer 40k Rogue Trader is an upcoming single-player, turn-based, isometric RPG that takes place in the grim darkness of the far future. This is the first... In your divine radiance, we trust. Đây, cái này cũng hay nè. Cái này bữa coi chơi lớn cũng hay nè. Ma quỷ các kiểu nè. Thế ra là anh thích chơi mấy cái game mà nó kiểu gớm gớm vậy nè. Kiểu nó nhìn nó rùng rợn vậy, chơi đủ má kiểu hay hơn. Kiểu nhìn quái, nhìn mấy con boss đó nhìn nó lực lắm, nhìn nó sợ. It currently has a release window of 2023 for PC and new gen PlayStation and Xbox. Some of you may have played the original Lords of the Fallen, which came out in 2014, but this game is said to be 5 times larger than the original. You will be playing as one of the fabled Dark Crusaders and journeying through both the realms of the living and the dead. You can play this game as a solo campaign experience, or you can have someone join you for two-player co-op. But beware, heroes from other realms can and will invade. So yes, that means that there will be PvP. This game will feature fast, challenging combat, colossal boss battles, deep immersive storytelling, and thrilling character encounters. You'll be able to fully customize your character's appearance before selecting one of 9 character classes that will be in the game. It is said that there are hundreds of unique brutal weapons in the game, but you can also forego metal for magic. The developers are currently making this one sound pretty interesting. Let's hope that they can pull it off. Bleak Faith Forsaken is an upcoming single-player, third-person, open-world survival horror action RPG, being developed by a very small dev team of 3 called Archangel Studios. We don't have a release date yet, but it will be releasing on PC. The last I heard, they were also planning on consoles at a later date. I love projects like this, and from everything that I've seen so far, it is quite impressive. This game will be fast, responsive, and let's not leave out unforgiving. It definitely has a Souls-like combat system that should provide quite a challenge. You'll be able to use ranged or melee combat, go for a technomancy approach, or you can choose stealth over face-to-face combat. Within the Omni structure, there will be a simulated ecosystem where its inhabitants compete among themselves. And the food chain, as a result, will mold to every playthrough. Nghe piano hả Tân? Trời, cho nó nghe hoài chán. Anh nghe, anh có được có một lần mà thấy chán. We're at about the halfway point PGs on this, hitting that. Dark Envoy is an upcoming single-player and 2-player co-op sci-fi fantasy RPG Xbox. Basic of the game mode with a range for a doubling enchantment. Avatar hả? Avatar Frontiers of Pandora is an upcoming first-person open-world action-adventure game set in the iconic movies setting of the planet of Pandora. Being developed by Massive Entertainment and Ubisoft with a release date mới ra cái rạp coi 3 tiếng Avatar 2 coi cũng ok lắm. And it will be launching on PC and new gen Xbox and PlayStation. Nhưng mà hơi tiếc là anh coi có 2D à, tại vì mẹ anh coi 3D bị nhức đầu. Nhưng đúng ra là nên coi 3D thì nó sẽ đẹp hơn. To bring to life the alluring world of Pandora with all its beauty and danger in an immersive open world experience. The story will be a standalone story where you'll play as a Na'vi and embark on a journey across the western frontier, a never-before-seen part of Pandora. Like I said, it is open world, so we should be able to freely explore the deep, dense, beautiful jungles and also the grand vistas high up in the sky. As a Na'vi, you will of course be hellbent on pushing back the formidable RDA forces that threaten the planet, so get ready to shoot your bow at some big-arse helicopters. Hush your candy-struck lips. À cái band piano mà. Is an upcoming single player coi phim mà bình thường mà. Coi phim thôi, có gì đâu. Coi biết. Hồi anh cấp 2, cấp 3 là cái rạp mấy rạp Galaxy Nguyễn Du lần đầu tiên nó mở là gia đình anh đi coi được mà. Lần đó bắt đầu là biết chán quá đi coi phim ngoài rạp rồi em.
The devs behind Once Lost Games consist of a few of the big OGs from the Elder Scrolls Arena and Daggerfall, and if any of these 1,000 times the size of Skyrim to your decision, earn positions of prominence, you can change the course of history. Này trông giống you can be perhaps a scholar because of the scene my ID giống Minecraft phiên bản đẹp hơn quá. Vampire the Masquerade Bloodlines 2 is an upcoming single-player, mostly first-person action RPG that takes place in a 21st century Seattle, Washington. Paradox Interactive is the publisher of this game, but there's kind of been some mystery and drama behind the developers, as the first ones apparently got fired, but we're told that the game is now in good hands or something like that. A 2023 release date is, and I put this in quotation marks, not impossible, and it's planned to release on PC and old and new gen PlayStation and Xbox. In Bloodlines 2, you'll be descending into Seattle's dark heart as a thin-blood vampire, and you'll be attempting to survive the vampire elite as various clans seek to gain ultimate power. You can choose to be brutal and unflinching, or cultured and seductive as you use charms, cunning terror, and sheer will to rise through this vampire society. Expect reactive storytelling, brutal combat, and of course, plenty of blood-sucking. Crimson Desert is an upcoming open-world third-person action-adventure set in the unforgiving lands of Pywell. This game is being developed by Pearl Abyss, the devs behind the MMO Black Desert Online. It should be coming out on PC and old and new-gen consoles, but as for a release date, all we know is at the earliest it would be autumn of 2023, according to a Q3 earnings report. We actually don't know exactly what this game will entail, except that it's a third-person action-adventure. Many years ago, it was first Black Desert chưa xong bây giờ tới Crimson Desert. Má ác thiệt chứ with, and I put this in quotation marks, multiplayer functions. In terms of the story, your job will be to travel to different regions, uniting them under your cause and recruiting allies. At this point in time, it appears as if players will be playing as a character named Macduff, who is the leader of a band of mercenaries. Hopefully we get some more on this soon. Cái nổ này FPS làm chịu cho nổi. Seen friends. Single-player, third-person, and isometric RPG, and it's of course the fourth main installment in the Dragon Age franchise. We still don't have a ton of information on it at this time, but it is expected to release on PlayStation, Xbox, and PC, and I guess at this point I'd say we're looking at a 2024 release, possibly late 2023. BioWare did recently update us, letting us know that the team has hit their alpha milestone and the game is playable from start to finish in this alpha stage. Those of you who have played the previous Dragon Age games will know that we'll most likely be controlling a party of 4 once again, and the game should have a very heavy focus on story and companionship. We know that the game will take place in Tevinter, which is one of the oldest surviving human nations on the continent of Thedas, and we'll be visiting the magical capital city of Minrathous. I'm looking forward to seeing some gameplay, hopefully sometime soon. Để lát đi mua cái bịch bự về. Isometric we was in too early. Thôi game này thôi luôn á. Nhiều game quá. Thời gian không cho phép rồi. Greedfall 2 is an upcoming single-player third-person action RPG, and it is a prequel taking place 3 years before the events of the first game. Being developed by Spiders, and it's set to launch in 2024 for PC, Xbox, and PlayStation, although we're not sure playing in Destiny team the way that our picture. It's for you. Is an the original PlayStation and Xbox. Wayfinder hả? Wayfinder. Trong đồ họa hơi kỳ nha, đồ họa hơi kỳ á. Thiệt á. Trời ơi, đụng mấy quả nón này, quả nón xịn như vậy mà không ai mua hết. Cái lồn má mấy con chó này đó. KS anh rồi nó để có 14 device à. 9 15. Má nè.
20 luôn, đi con mà. 20 luôn dữ ta. Không được rồi, mình phải giữ lòng tin đó. Đâu? The gloom. Đồ họa hơi Its hoạt hình hả? arrival brought chaos, but we found a way to control it. We choose the path. We face the danger. We control the chaos. To reconnect our broken world. We've all walked many paths. Sharpened many Một phép hả? How? Played a Dịch few khác một tricks. phép gì mà? Crushed a few skulls. But now, we fight as one. We are Wayfinders. Má cái này giống cách like lại. Cái này kiểu đồ họa giống thích like mà. Game gì đây? All right, here's the first video, guys. Quá hay. In this game, the kingdom of Murtana has been invaded by... Something calls us Gollum. What is it, precious? The precious, of course. The precious. We want it. We want it. I was really hesitant to include this one on the list because it's not really a top game, at least in my opinion. Má but game let's gì go rác for it. phải lòng bây giờ thì mà bỏ tiền ra để chơi con Gollum này hả? Single player action adventure game that follows the character of Gollum Má before the thiệt luôn events á. of the Lord of the Rings and the Hobbit. Ai lại có hứng thú bỏ tiền ra để chơi cái game Lord of the Rings mà đâu chơi với nhân vật Gollum trời. Time is right. It should be launching on PC, old and new gen Xbox and PlayStation and Nintendo Switch. I'm not gonna lie, the gameplay reveal vừa nhân vật vừa xấu vừa bò nữa chứ. We have always known war. Avowed is an upcoming single-player open-world first-person RPG set in the fantasy world of Aora. This game is being developed by Obsidian Entertainment, and it will be releasing on PC and Xbox with a release of TBA, as we've not heard anything on this project in a while. It's important to note that the world of Aora is the same world that the Pillars of Eternity CRPG-style games take place in. Like I said before, this will be a game played with a first-person perspective. In Avowed, there will be swords, rune magic, and archery, and the game will also likely feature an in-depth dialogue system if we go off of some of Obsidian's past games. Most of this game is still shrouded in mystery, and a lot of the information is kind of rumors, so as of now, I shall just continue to pray for a new trailer or an update of any kind. The great round table and its noble protectors. The majestic lake and its pure lady. Tainted Grail: The Fall of Avalon is an upcoming, I think, single-player first-person open-world RPG set in the world of Tainted Grail, a gritty, dark reimagination of Arthurian legends. There is a board game that was developed by the same company that's making the video game. Trời má, trailer thì đẹp mà vô hình kìa. Má lừa thiệt chứ. Trailer thì đẹp xong vô cái hình vậy nè. Trời đất ơi. Ác thiệt. Where Winds Meet is an upcoming single-player action, somewhat sandbox-type RPG set during the twilight of the Ten Kingdoms period in China. Being developed by Everstone Studio for PC, we don't have a release date yet, but they did say that there will be an open beta at some point.
In this game, you'll be taking on the role of a wandering swordsman who must choose whether to follow his heart and mind and fight for justice, choose to safeguard the Empire, which will lead to his kind fading from prominence, or choose to stick to the moral code of chivalry and use his skills against laws and rules to protect the innocent. This game will feature an open-ended, somewhat sandbox RPG experience where players can explore in unprecedented ways. It's even said that you can choose to go down the route of being a doctor saving lives in this chaotic world, or perhaps play the role of a merchant accumulating wealth. Combat, of course, plays a key role in this game with Wuxia skills, attacks, and counterattacks, and you will have the freedom to define your own combat style. Also expect wall running, running on water, lots of climbing, and even acupuncture is listed in the game's features. There's a lot going on with the description of this game, but the unparalleled freedom that Everstone is advertising, tied to an RPG experience, certainly does sound interesting. The world is filled with stories of legendary heroes and treacherous villains. Fable 4, but we don't actually know the full name yet, is an upcoming RPG set in the Greenlands of Albion, as we can see from this old trailer. This game is being developed by Playground Games, who are known for the Forza Horizon racing games, while the first 3 Fable games were developed by Lionhead Studios, but that studio is long gone. The Fable IP is owned by Microsoft, so it will of course be coming out on PC and Xbox, but we currently have no hint of a release date. Con đĩ mà nó đát vậy. Cái lồ má giới thiệu phải lộn. Đúng quảng cáo ác vậy ta. Even though the development has been mostly silent, some of the devs still seem active on Twitter with Fable in their bios, so it looks like it's definitely still a thing. There are rumors floating around that say that this game will have a multiplayer component to it, but we don't know to what extent, nor do we know if that's even true. If it's anything like the original Fable games, expect a third-person action combat RPG in a path of... But I will show you what lies behind my eyes. Senua's Saga Hellblade 2 is an upcoming single-player, third-person / over-the-shoulder action-adventure game set in a dark fantasy world inspired by Norse mythology. It's of course a continuation of Senua's journey through myth and madness from the first game, Hellblade: Senua's Sacrifice. This game is being developed by Ninja Theory with a TBA release date. It's coming out on PC, well-known for the intense, immersive cinematic feel that it gives off with its gameplay. Hellblade 2, if anything, will be a step up from that, and actually, the trailer that you're watching right now is actual gameplay, believe it or not. Expect lots of combat accompanied with puzzle solving, all mixed in with psychological horror. Hellblade is a game like no other, so keep an eye on this one. I'm sure it will end up being a hit. Blight Survival is an upcoming single-player and up to 4-player co-op action horror roguelite set in an alternate 14th century. I didn't want to really get into roguelites in this video, but there's so many games out there these days that blend so many genres into one, and this one does look cool, and I'm sure that some of you will be interested. The company behind this game is Hainier Studio, and has a release date of TBA for PC. You and up to 3 friends are the ones who have been called upon by nations offering coin, tasking you with destroying the all-consuming blight. There will be a large selection of weapons and armor, and you'll have the ability to customize these aspects to best suit your playstyle. You'll also, again, be meaning that when you die, you'll be starting the game over out to another, and that is Raven Scandinavia. So I'm keeping... single-player, third-person dark fantasy action adventure game with RPG elements. It's being developed by Systemic Reaction. We do not have a release date at this time, but it should be coming out for PC. This game will be a story-driven dark fantasy game that is inspired by the works of Polish painter Zdzisław Beksiński, definitely said that wrong, and it will focus on a compelling narrative and exploration through a rich, strong sense of atmosphere. This game is also inspired by titles such as Planescape Torment and Dark Souls, so we're definitely going to be venturing into the darker realms of fantasy with this one. In this game, you'll play as a fallen knight who has awoken in a decrepit tomb.
You'll be working to recollect your name as you're suffering from haunted dreams and you only have fragmented memories from the distant land that you seemingly hail from. Choices that you make in this game and the relationships that you forge will irreversibly shape your journey through this tattered, broken world. You know, I meant it when I said I understand how you feel. Death Stranding 2, although the title is a working title, is an upcoming the first by the legendary game developer. Anh đi công chuyện Nguyễn ơi, anh đi chơi đây, bye bye mọi người nha. Hẹn gặp lại anh em sau nha. Ok, có lẽ là qua Tết thì gặp lại sau nha, hay là nếu mà có game gì mới anh sẽ live stream tiếp. Bye bye.